Bài thơ Xin đừng xa anh, tác giả Nina Nguyễn, diễn ngâm Mạnh Hùng. Đừng xa anh nữa em yêu, quên đi em hỡi những điều đã qua. Thời gian có thể xóa nhòa những gì lầm lỡ xót xa tháng ngày. Quên đi giây phút cuồng quay, quên đi khoảnh khắc đắng cay qua rồi. Nhưng quên sao được em ơi, hạnh phúc tan nát tơi bời. Cô liên đừng rời anh nữa em yêu, tặng em trỗi ngọc diễm kiều giọt mưa, ngọc trai lấp lánh sớm trưa đem từ xứ sở không mưa bao giờ. Đào sâu lòng đất ước mơ, tới khi hấp hối anh chờ gặp em. Phủ phàng người sáng thật êm, quanh nàng tiếng nhỏ dịu hiền anh dương. Xây lâu đài bao quốc vương, tình yêu rực rỡ ngát hương ngai vàng. Em thành hoàng hậu cao sang, sáng soi pháp luật huy hoàng tình yêu. Đừng bỏ anh nữa em yêu, anh xin trao gửi bao điều tâm tư. Những câu chuyện thật vô tư mà em sẽ hiểu như từ bản thân. Câu chuyện một cặp tình nhân đơn sơ giản dị đến gần bên nhau. Đôi lần gặp gỡ nhiệm màu, trái tim hòa nhịp đậm sâu tuyệt vời. Thêm câu chuyện nữa em ơi, vị vua đắm đuối yêu người tình si, cõi lòng tan nát chết đi khi chưa gặp được. Xin đừng rời bỏ hỡi em, nhìn kìa núi lửa ngày đêm lặng thiền. Tưởng chừng già côi ngủ yên, bỗng nhiên bùng cháy triền miên. Trên vùng đất cháy miên man, lúa xanh ngào ngạt lan tràn tháng tư. Hoàng hôn buông xuống tà tư, đất trời khuyên nguyên chẳng từ biệt nhau.
đen hai sắc đậm màu, hòa nhau rực sáng bắc cầu giao duyên. Đừng xa anh hỡi nàng tiên, anh hứa không khóc làm phiền em. Anh không nói hết u sầu, ẩn mình một góc thật lâu ngắm nhìn. Em yêu nhảy múa ngồi im, nói cười ca hát như chim truyền canh. Anh xin làm bóng mỏng manh theo hình em mãi chân thành đắm say. Cho anh làm bóng bàn tay, làm bóng cún nhỏ trên tay ru hời. Cho anh suốt cuộc đời, xin làm bóng tỏa ở đất trời quanh. Đừng xa anh nữa hỡi em, đừng rời bỏ nhé ở nỗi